Là y bắn người bà của mình ở nhà, và sau đó là y lái cái chiếc xe truck của bà từ nhà đến cái trường. Thật sự nó rất là gần, như quý vị thấy trên bản đồ. Y bao vây đó, khóa cửa đó. Dạ vâng, như quý vị nghe là có một em đã gọi 911 thì tin tức lan ra ngoài, thì bắt đầu là rất nhiều cha mẹ họ chạy đến cái trường đó. Thì cái trường cũng đã gửi ra cái lockdown alert cho phụ huynh xung quanh khoảng 10 phút, 15 phút sau khi mà tay súng chạy vào trong trường rồi, thưa quý vị. Quý khán giả một lần nữa đã trở lại cho đài truyền hình Little Saigon TV trong chương trình Con đường đến thành công, hay mình được gọi là Passport to Success. Thì trong mấy ngày qua quý khán giả cũng đã xem trên trên TV hay là trên YouTube về cái vụ thảm sát xả súng tại một trường tiểu học tại thành phố Uvalde, bên tiểu bang Texas, là một giáo viên đang dạy trường trung học Westminster High School và cũng là một phụ huynh của một em học sinh. Thì Khang cảm thấy cái này điều rất là buồn. Cái tin tức cũng đã nói rất là nhiều về vụ thảm sát này, nhưng mà hôm nay đặc biệt Khang là một giáo viên, cái chuyện đầu tiên mà Khang nghĩ đến là Khang muốn tại Khang cũng biết là cũng có rất nhiều phụ huynh và nhiều các người trong gia đình của các em mà học sinh trong trường học đều nghĩ đầu tiên là khi con em mình gửi con em mình đến trường học thì trường học có những cái safety policy gì để khi mà để có thể để mình protect, mình bảo vệ cái sự safety của các con em. Là vì làm được cái cơ hội là Khang làm việc ở tại trường Westminster High School. Khang được cơ hội Khang đứng kế bên một anh cảnh sát viên. Anh cảnh sát viên này tên là Officer Stoffer, và anh ta là một cái resource officer. Thì anh ta sẽ nói thêm về cái vai trò của anh trong trường trung học Westminster High School. Anh sẽ nói về những cái safety policy mà nhà trường hay là học khu có để chuẩn bị khi mà mình có những cái vấn đề như về cái mà shooting ở trong những cái trường học. Thank you so much, Officer Stoffer, for being here. So the first question is, I want to know is, and I'm sure a lot of people want to know too, is what is a resource officer? What is your role at the school as well? School resource officer is essentially, I'm responsible for the campus, the safety of the campus, the safety of the students, safety of the faculty, making sure day in and day out from point A to point B, meaning from the doorstep of their home to the doorstep of the school. The school and myself are responsible for the students and the faculty and everything that goes on in between them. Okay. Until they make it home, ultimately we're responsible for the safety and what goes on in between. Are you still working at the department as well? I am. I'm employed by the City of Westminster. I am a Westminster police officer. My current duties are as the school resource officer. My next question, do all schools have a resource officer? Unfortunately, no. This city's unique. I'm the first school resource officer for the city. We're doing our best. We're trying to expand our program. We'd like to have more. It's just a matter of budget and personnel. Eventually, at some point in time, I'm sure we will have enough officers to field. The good thing is we do have officers assigned to each school. Even though they may not have a designated school resource officer, we do have officers that are assigned to every school in the city, minus Montessori and private schools. Okay, để cho Khang thông dịch một chút, I'm gonna translate. Thì anh cảnh sát viên Stoffer này, ảnh là một gọi là resource officer, là ảnh được assign tới trường trung học Westminster High để make sure là các con em từ khi mà bước vào trường học và đến khi mà ra về thì được cái sự an toàn, cái sự an ninh của trường học. Và Khang cũng có hỏi là trường nào bên Mỹ cũng đều có một người cảnh sát viên hay là sao, thì anh nói thì thiệt ra thì chỉ có một vài trường như là có cái khả năng hay là có một cái working relationship với bên sở cảnh sát, thì họ có một cái program thì ảnh mới được coi như assign ở đây. Tại vì có nhiều trường không đều cũng có thể không có, chứ không phải là trường nào cũng có hết.
Và anh ta nói là một lần nữa anh ta cái vai trò anh ta là làm ở trường, nhưng mà anh ta vẫn còn làm cho sở cảnh sát. Thì anh ta tới đây để make sure là các em học sinh tới trường học safe và đi về cũng được safe. I mean, you probably hear in the news recently we have a mass shooting at one of the elementary school in Texas. For today is I really want the parents to get a chance to know what are some of the safety policy, so that way to help them feel safe when they drop off their kids. Một lần nữa thì hôm nay thì Khang đứng đây là Khang cũng muốn cái cơ hội là mình không phải muốn tìm biết thêm về cái tin tức của cái vụ thảm sát ở tại Texas mà trong trường học tiểu học ở Texas, nhưng mà đó là một cái cơ hội để mình tìm hiểu thêm về những cái safety policy mà các trường học đang có. So first question I have for you, okay? So what are some of the safety policy that we have at Westminster High to keep students safe? Every year they're given a handbook. They're instructed on what they can and can't do within the school. Their parents are also invited to certain classes led by the principal, Mrs. Sable, on what they can and can't do. Usually it's under coffee with the principal or some type of event like that, where the parents are invited to hear it straight from the principal's office, or I'm sorry, the principal's mouth, straight from my mouth. Each school is unique. Each area in the country is unique. Each city and state's unique. How we do things here is a little bit different than what maybe La Quinta High School or even Garden Grove High School do. I see. How so? Like, how come? We have a large demographic here, a huge Vietnamese population, a huge Hispanic population. We also have an adult population here that's learning English as their second language. So we have to take all of those things in consideration and make the campus safe as a whole and not just individually. Each thing as we do is unique, but we try to incorporate that and build upon each policy. Thì khán giả thì cho Khang thông dịch đó một chút, thì Khang có hỏi anh cảnh sát là anh cảnh sát Stoffer thì Khang có hỏi là mình ở trường học mình đang làm những cái gì mà có thể mình giúp được các em được sự cái an ninh cho các em học sinh. Thì anh nói thì trường học khi mà các em bắt đầu vào trường trung học hay là vào trường học này thì đầu năm đều nhà trường đều có những cái lớp học, những cái buổi họp với bà hiệu trưởng, và bà hiệu trưởng và chính ảnh cũng có mặt trong đó, và đã cho quý phát cho mỗi khán giả một cái package để trong đó có những cái policy, những cái gì mà để có thể giúp cho con em và phụ huynh được cái sự an toàn ở trong trường. Thì anh nói là mỗi trường có thể là khác biệt, như là nếu mà em học sinh nào mà học trường là Quinta đi thì có thể là cái cách nó sẽ khác biệt hơn là trường này, là tại vì nói chung thì nó đã theo cái số học sinh. Ví dụ như trường học Westminster High thì mình có nhiều học sinh Việt Nam và nhiều học sinh mẹ Tây Cơ, thì mình phải tìm cách, nhiều phụ huynh họ không hiểu được tiếng Mỹ hay là tiếng Mỹ thì mình phải tìm cách để mình biên những cái package đó mà cách nào mà mình giúp cho phụ huynh hiểu được rõ hơn. Can you go over some of just highlight some of the safety policy that you have in that package? Sure, I can go over some of the training also. Okay. Each year we try to get some of the newer teachers, some of the faculty members, we give them a class taught by the Westminster Police Department in conjunction with the school district. We have 4 different school districts within the city, so each school district is going to be a little bit different on what they want and what they need for each school, from pre-K all the way up to high school. Specifically for this school, Mrs. Sable and I collaboratively put a policy together to keep the students safe, a lockdown facility, the lockdown drills, what to do during the lockdown drills, what to do during some type of mass casualty, where we're going to evacuate students, where we're going to reunite some of the parents and the students after the fact. Most importantly is to just adhere to what the school is wanting you to do. If something like that, God forbid, were to happen, the school as well as the police department will be contacting and communicating with the public as well as the parents. Please don't rush to the schools and swamp the schools and call the phone lines. It's just going to congest everything and make it that much harder for us to reunite you with your child.
What we need you to do is just pay attention to what the school wants you to do, attention to what we're asking you to do as the police department, so that we can get you back to your children safely. Thì anh cảnh sát viên Stoffer anh cũng có nói là thì cho thầy Khang thêm một phần nữa là các thầy cô giáo đều được có những cái lớp luyện để chuẩn bị cho những cái mà safety policy này. Và như là Khang cũng nhớ là đầu năm Khang cũng có trong lớp đó cũng có. So in the class you were there as well. You did training with us and you also brought a couple of the other police officers from Westminster PD to come here and train with us. Yeah, thì mình cũng có một vài cảnh sát khác cùng với anh Stoffer đã tới để giúp cho các thầy cô giáo và các học sinh được tìm hiểu thêm về làm những cái gì mà khi mà ví dụ như là mình có một cái vấn đề như là vấn đề đã xảy ra một vài cái mà mass shooting ở tại Texas, Uvalde, Texas. As a police officer, what is your recommendation for a staff, students, and parent? What should they do, and how should they react if we have that scenario? Và anh cũng có khuyến khích là khi mà ví dụ như mà mình có xui lắm, mình có bị một cái chuyện mà có những người cầm súng vào trường học đó, thì các phụ huynh cách mà giúp được cho trường học là phụ huynh mình đừng có lật đật tới liền, mình đừng có vào liền. Thì chút nữa mình sẽ tìm hiểu thêm. We definitely hearing, because of the recent news about the school shooting. Besides those things, like what your role as a school, what are some of the things that you also look out for, like anything that occurs on the campus? It could be from a stranger on campus, a homeless person that's wandered their way onto the campus, from a student not feeling well, to an upset parent, to conflicts within the school district or within the school with student on student, student on teacher, etc., etc. We just have to be flexible. We can't set in stone like this is how we're going to do it all the time, because we don't know what's going to happen all the time. We have to be able to bend and flex. But for the most part, we are prepared and have guidelines in place to help minimize confusion for anybody. Okay. Thì Khang cũng hỏi anh cảnh sát viên Stoffer là một phần nữa là ngoài ra lo về những người là mình có chuyện mà vấn đề mà về đem súng vào trường học đó, thì ảnh còn là một cái vai trò là resource officer, ảnh còn làm gì nữa không? Thì ảnh nói là rất là nhiều điều. Cái nhiều lần là mình có thể mình để ý coi, ví dụ như có một vài người mà vô gia cư mà bước vào khuôn viên của trường, mình cũng phải chú ý về vấn đề đó. Hay là những học sinh có thể là giữa hai học sinh cãi lộn nhau thì mình cũng phải về vấn đề đó. Thì anh nói cái vai trò ảnh không chỉ là lúc nào chỉ là về một người đem súng vào trường không, mà cũng còn rất là nhiều cái safety khác. Và anh nói là lúc nào nhà trường cũng có những cái plan, những cái policy để chuẩn bị. Một lần nữa thì như Khang đang nói mình nói chung là mình nói riêng là trường Westminster High School, nhưng mà nói chung là mình cũng có rất là nhiều trường học trong nước Mỹ đều có những cái plan này. Nếu mà quý khán giả nào muốn cần biết thêm thì mình lúc nào cũng khuyến khích liên lạc với trường học. So Jason, so quick question. So worst case scenario, right? We have something that, knock on wood, something similar to what happened a few days ago in Uvalde, Texas. What is your recommendation for a staff, students, and parent? What should they do and how should they react? We try to prepare the best we can by doing trainings. The more we train, the less we'll bleed in combat, is what the saying goes. As far as the students go, we've come up with the plan and the safety plan and the policies for lockdown facilities, ranging from something that happens off campus, something that happens near the campus, and something that actually happens on the campus. And depending on what that scenario is, for instance, if it's something like Texas, we will definitely go into a lockdown. Okay, just a second, gentlemen. I'll translate that part so that you can reply. Okay. So anh Jason mới nói là thì cái plan mà ví dụ như mà lúc nào cái plan mà safety plan của trường học đều nó chia thành 3 phần. Is it three tier? Three, right? Một phần là ví dụ như là mình có lockdown level, là có thể là mình có một vài người, có người nào ở vòng quanh trường học
thì nó là một cái level khác. So cái level mà coi như là không nguy hiểm nhất á, là có thể là ở trong thành phố có một vấn đề gì, hay là một cái chuyện xảy bắn súng rồi gì đó, cái đó là cái level 3, và that's level 1, right? Level 1. Level 1. Off campus. Yeah. Can still open. Yeah. So level 1 là trường học vẫn mở, nhưng mà phải chỉ cần cẩn thận thôi. Và level 2 là có thể là một người nào gần cái khuôn viên trường học. Level 2, the school closed. It's not closed. It's not closed. But it's very limited. It's restricted. Okay. The movements within the school grounds is restricted. Yeah. Supervision will be escorting people to and from wherever need to. I see. So level 2 á, là có thể là xảy ra một cái vấn đề gì gần trường học, thì cái đó là nhà trường vẫn mở bình thường, nhưng mà họ sẽ cẩn thận hơn. Và cái level 1 là cái level mà rất là nguy hiểm, là cái đó là phải là lockdown, là trường học đóng cửa. Okay, let's talk about level 1. Okay, let's say if we have a level 1. So what would be level 3? No, level 3. Thầy Khang nói lộn, là level 3 là level cao nhất. Level 3, it's going to be a complete closure of the schools. All movement's going to be restricted unless you're running away from whatever threat that is that's on campus. I don't want to say that we're locked down and nobody's moving, because that's not the goal. The goal is to get away from the threat, to run away, run, hide, fight. Ultimately, the goal is to be safe. If you're able to run away, run away. If you're able to hide and be safe, do so. If you're able to do both, multiple things, then please do so. Don't put yourself in a situation where you're going to get yourself or somebody else hurt. And this is for both staff and students, right? Staff, student, anybody on campus. Thì Khang muốn hỏi anh Jason về cái level 3 đó, tại vì nói chung là cái mà thảm sát ở trường tiểu học ở bên Texas đó, nó là cái level 3, là level cao nhất. Thì anh nói nếu mà trường học nào mà có cái level 3 đó thì mình nên núp, nhưng mà không có phải là mình lúc nào cũng là ngồi im một chỗ. Mình phải theo cái tình hình, mình phải theo cái situation. Cái lúc thì nó gọi là 3 điều mà mình nên làm. Thì what are the 3 things again? You Run, hide, fight. Run, hide and fight. Coi như là mình phải theo cái tình hình, cái situation. Nếu mà mình chạy được càng xa cái người mà người có súng thì càng tốt. Hay là mình núp, hay là mình nếu mà mình không còn cái cơ hội nữa, mình không có mình không có còn cách mà chạy hay là núp nữa, thì mình nên fight, là mình nên đánh lại, và mình nên regarding to running, let's say there's a situation you can run, where do you recommend staff or student to run? If we're talking about Westminster High School specifically, it's a big campus. So if you know that the threat or threats is far enough away where you can run to a safer location, we want you to do so. If you find yourself, you're running and you find that you don't know where that threat is now, we want you to hide until you're able to run away continuously off campus or into an area of safety. If you're not able to do any of those things, then we expect you to try and fight as best you can, or get out of that area as quickly as you can. So anh Jason, anh nói là nếu mà mình, cái đầu tiên đi ha, nếu mà mình biết cái người mà bước vào trường với cái nguy hiểm đó, mà mình biết chỗ nào thì mình nên chạy càng xa càng tốt. Còn nếu mà mình không biết cái sự nguy hiểm đó từ đâu thì mình nên núp. Và nếu mà mình núp mà mình không còn cái chỗ đi nữa đó thì mình nên đánh lại, coi như là mình fight lại. Okay, so regarding to hiding, okay, so hiding is when you don't know where the threat is, right? You hide. So what's the suggestion that where you should hide and what you should do when you hide? Sure. We want you to hide to stay away from the threat. We want you to hide in the closet, in a trash can, in a dumpster, in the classroom. If you get inside of a classroom, obviously there's probably going to be multiple people in the classroom. Once you're inside there, we want you to barricade yourself into the classroom, make it safe, make it difficult for that person or persons or threats to get to you. Okay. Make it as difficult, as hard as, and as difficult as you can to keep them from hurting you or somebody else around you. The harder it is you make it, the quicker or most likely is they're going to move on to the next easier thing. If you make it difficult, they don't have time for that. They're looking for mass casualties in the shortest amount of time. I see. Okay. Thì Khang có hỏi là anh cảnh sát viên Jason Stoffer, thì nếu mà mình núp đó thì mình nên núp ở đâu? Thì anh nói là mình tìm chỗ nào mà núp mà
càng xa cái người mà bắn càng tốt. Ví dụ có thể mình vô vào một cái closet mình núp cũng được. So let's imagine in a classroom, right? There's no closet, right? So should they be away from like a window and stuff, or? Each classroom is going to be unique, specifically with Westminster High again. That's why we want you to barricade the windows, barricade the doors, stack tables, stack chairs or whatever you can, backpacks. Stay away from the windows. We don't want you looking out of the window trying to find it. We don't need this going viral on YouTube. We don't need you to be a news reporter. We don't need up-to-the-date minutes. If you're able to call us and give us information on who the suspect or suspects may be, a description, what they're using, the direction they're going, that's what we want. We don't want you to put yourself or anybody else in harm's way. What you're going to do is you're going to prevent us from doing what we need to do to stop that threat or threats. If we think that you're in the classroom and we see you and you're flashing your phone or we have you doing something, we don't know who you are, and that's going to be addressed when we come across that. And we don't want anybody to get hurt unnecessarily. What we want you to do is pay attention to our instructions, listen to the school staff, listen to all the announcements, and for parents, check your portal. All the information will be sent to you by the school district and the principals through the portal. Ok, thì Khang nói về cái mà núp á, thì anh nói là mình núp nhưng mà mình phải tìm cách mình block những cái cửa, mình núp càng xa những cái window càng tốt, và mình không có nên là quay phim đồ đó, thì tại vì hầu hết các em đều có phone, mình nên đừng có quay phim, là thì kiểu như là mình quay phim mình sẽ cản cái sự làm việc của cái cảnh sát, và đặc biệt phụ huynh mình nên chú ý về những cái tin tức mà nhà trường hay là học khu gửi ra liền khi mà mình núp. Thì nói chung là cái đó là cái điều thứ hai mình nên làm nếu mà mình không biết cái threat nó nằm ở đâu, là cái sự nguy hiểm nó nằm ở đâu. When we say fight, we're not talking about taking a boxer stance and trying to prove yourself in the UFC in the ring or whatnot. We want you to fight as a group, individually, and we're not talking about video game stuff. Okay, so Jason, so the first one again is to run, and then to hide. And then the second, when you don't know, when you have no way to run or hide, and that'll be you fight, right? So let's just say you're in that situation, how would you fight? Okay, run, hide, fight. When we say fight, we're not talking about taking a boxer stance and trying to prove yourself in the UFC in the ring or whatnot. We want you to fight as a group, individually, and we're not talking about video game stuff here. Collectively, as a group, if you were locked in a room and you know someone's trying to get into a classroom, or if they're trying to get into whatever area that you're hiding in, act as a group. One chair may affect that person or person's trying to get at you, but many chairs thrown at that one person will do a lot more damage than individually. You have to get creative. I can't predict what's going to happen or what scenario, because there's a million that could happen on this campus at any given time. You have to be able to think on your feet, how can I get out of the situation as safely as I can to minimize any type of injuries. Fight as a group, talk amongst your friends. If you have people that have been in the military, or people that have been in Boy Scouts, or any type of training that may help you, that needs to come to the rise of the occasion and get you out of it. Okay. Alright, so Khang hỏi anh cảnh sát viên Jason Stoffer là cái điều thứ ba là ví dụ như mà mình không có thể nào chạy, mình không có thể nào núp nữa, cái người mà có súng đã tới coi như là trước mặt mình rồi thì mình nên làm gì? Thì dĩ nhiên là anh nói là mình phải đánh lại, mình phải là cự lại. Anh nói là không có phải giống như trong phim hay là giống như là trong video game hay là mình thấy trong TV rồi đó là một người đánh một người. Anh nói không nên, nếu mà mình càng nhiều người nhảy vào thì nó càng mạnh hơn cho những cái người mà núp cho mình. Chứ mình không nên một người đánh một người.
Và anh nói là mình tìm được cái nào thì mình dùng được, sử dụng cái weapon nào thì mình dùng, mình tìm được thì mình tìm. Tại vì anh nói không có thể nào mình nói được làm cái này, làm cái sai, cái kia đúng hay sai, là tại vì mỗi cái situation nó đều là khác hết, là mỗi cái vấn đề, một cái scenario là nó khác biệt, cho nên mình phải là có một cái sự sáng tạo để mình chống lại cái người đó. Anytime there's training available, go to it. Educate yourself. Talk to your officers that you see on the street. Talk to your faculty. Follow your guidebooks. Follow your student policies. Those are the basic guidelines on what you need to do in an emergency. Obviously, everything's going to grow. Training is always going to get harder. Training is always going to get better. The more we train, the better we'll be at any situation. Anh Jason cũng nói là dĩ nhiên là nhà trường hay là một cái sở làm nào đều có những cái training, những cái luyện tập cho mình về những cái vấn đề này. Lỡ có chuyện thì mình biết cách react. Thì anh nói nếu mà được mình train càng nhiều thì nó là càng tốt. Mình có cơ hội thì mình nên lúc nào mình cũng thấy cái cơ hội đó hết. Okay, Jason, so really quick, so let's just say something similar, knock on wood, right? Worst case scenario, something happened at Westminster High. What should the parent do? Where do they get the information from? And should they head to the school? Sure, excellent question. Probably one of the most important questions out there, other than the event at hand. For the parents, for the guardians, for the grandmas, for the aunties, the uncles, etc. Pay attention to Parent Square. Pay attention to all of the communications that's going to be given to you by the school. Pay attention to all the communications that's going to be given to you by us as the department in the city. Don't expect it to come right away. There is going to be a delay. You have to expect that with any type of situation that we may have. There is going to be some type of delay. You have to remember that we are going to deal with whatever situation we have at hand before we're able to get that information moved on to the next level. Để Khang thông dịch cái phần đó đi ha, là anh Jason cũng nói là ví dụ như là có một cái vấn đề gì ở trường đi, thì xin khán giả mình tiếp tục mình xem, mình check những cái program mà nhà trường hay gửi cái tin tức ra. Như là ở trường Westminster High thì mình có gọi là cái Parent Square, là các phụ huynh. Thì Khang cũng biết có nhiều trường cũng đều hay dùng cái Parent Square, nhưng mà mỗi trường thì nó khác nhau. Mình nên check cái tin tức đó. Và tại vì có nhiều lần bên nhà trường hay là bên sở cảnh sát họ không có thể nào nói cho mình biết hết tất cả những cái chuyện đang xảy ra, là tại vì có thể là vì họ đang tìm người này tìm người kia, nên mình phụ huynh mình không nên lúc nào mình cũng phải là mình expect là mình sẽ nghe hết những cái vấn đề đó. Thì từ từ cái tin tức nó sẽ được gửi đến cho các phụ huynh từ từ. Và đặc biệt nữa là các phụ huynh mình đừng có lật đật chạy tới trường liền, là tại vì có thể là cái nhiều lần khi mà mình chạy tới trường liền thì nó sẽ là làm ra nhiều cái problems cho cái sở cảnh sát hay là nhà trường để họ đang deal with cái situation đó. Don't listen to what your student may be telling you at the time. They're going to have very limited information as well. We don't have the time or the ability to individually tell each student that whatever scenario is happening. Listen to us as faculty, as the city, as the police officers, and whoever else may be in charge of whatever situation, explosive ordnance disposal, etc. Fire department, that we will be able to give that information out to you as quickly as we can. We want to reunite you with your children, your spouses or whatnot. Please do not flood the schools, or any school for that matter, if a situation is happening. Go to wherever your reunification spot may be. For instance, for us, we're trying to get that over to one of the parks nearby or one of the churches. Do not come to the schools. It's not going to help. We're going to have everything blocked off. We're going to have SWAT en route. We're going to have canine, fire department, ambulances, you name it, given the situation. That will only delay what we need to do to get you back to your students. Thì anh Jason cũng nói là một lần nữa là khán giả, đặc biệt là mình đừng có gọi các em học sinh hay là mình nghe những gì các em nói. Cái như là các em đang bị đang phải núp ở trong một cái lớp học nên em không có đầy đủ những cái tin tức, nên có thể mấy em nói không có đúng. Và cái thứ hai nữa là mình lúc nào một lần nữa mình phải chờ cái tin tức từ nhà trường hay là từ sở cảnh sát. Và nhiều lần nhiều trường họ có một cái chỗ ở ngoài công viên trường
mà để phụ huynh có thể có mặt gặp ở đó, để phụ huynh có thể sẽ có người sẽ giúp cho phụ huynh để các phụ huynh biết và tìm hiểu thêm về cái gì đang xảy ra. So I told about like the site, and có thể là bên trường trung học Western High thì cũng có thể nhiều lần nó là một cái công viên cách trường học, hay là nó thêm một cái khu vực parking của nhà thờ cách trường học, cho nên lúc nào mình cũng phải tiếp tục mình chuẩn bị, mình biết về những cái chi tiết đó. So you speaking of parent training, like how often do they when do our parents are usually being trained for this, and how often does that happen throughout the school year? We haven't had any specific parent training as far as mass casualties go. We would like to in the future. The school normally every year has coffee with the principal, or I'm on campus. Go to the police departments, go to City Hall, educate yourselves. If you have family members that are police officers, firemen, etc., find out what they would do. Ask questions, talk to your kids. A lot of times the kids are already aware of what they need to do. They know what goes on campuses, and a lot of times the parents don't. So kids, if you're there, and you hear some of the classes, let them know what you're going to do, what the school plans on doing, and then we'll let you know what we're going to do. Thì Khang hỏi thì ví dụ như là mình là một phụ huynh đi, mình muốn biết thêm về những cái chi tiết về cái safety policy trường thì nói chung là nhà trường có rất là nhiều trường hiện giờ cũng đang là come up một cái plan để cho các phụ huynh biết theo về thêm chi tiết này, nhưng mà các phụ huynh lúc nào cũng có thể nói chuyện với các con em học sinh của mình. Tại cái nhiều lần các em trong lớp học các em nghe đến, hay là một cái training nào các em biết đến thì các em sẽ nói cho quý khán giả thêm, và lúc nào mình cũng có thể mình reach out bên trường học hay là học khu để mình coi thử họ có những cái buổi training và để giúp về cái vấn đề về cái safety của trường. Xin phụ huynh mình đừng có quên những cái chi tiết đó. For the students for the most part know what they need to do during a lockdown facility. They'll be directed by faculty, and they shouldn't have to be directed. They should already know that if it's a lockdown and they're able to run, hide, or fight, they should do so. When you Can you give our parents and our audience a quick summary of what they should do in the lockdown? As the school is locked down, wait. You as the parent, or you off-site, off-facility, wait for instructions from the school, from us, from the fire department, or wherever it may come from. Don't flood the schools. Go to the reunification spot once you figure out what's going on with the campus. Don't call the campus. Don't come to the campus. Don't email the campus. You're not going to get any answers. Wait. If you have to, maybe call City Hall or the police department. We're going to be busy as well. If you know what school your kids go to the reunification spot. Familiarize yourself with what you need to do after the fact, not before. Don't wait until it's too late to find out what you need to do. Okay. How about, let me translate that, and then if you can kind of speak about how about a student, as a student, so the parent can let the student know as well. Okay, so anh Jason anh nói là ví dụ như mà mình có những cái vấn đề mà lockdown đó, hay là cái scenario số 3 đó, thì lúc nào phụ huynh đừng có tới trường học, nên tới một cái khu mà nhà trường đã chỉ định là sẽ gặp nếu mà mình có những cái vấn đề này, và đừng có gọi học sinh, và nếu mà rất là muốn biết về chi tiết thì nên cứ chờ cái update, mình đừng có gọi vào sở cảnh sát, tại vì cái nhiều lần khi mà mình gọi quá thì mình sẽ làm kẹt line, hay là mình sẽ làm thêm nhiều vấn đề, cho nên lúc nào với khán giả, với các phụ huynh thì dĩ nhiên là mình cũng hiểu là đến cái thời điểm đó thì rất là khó để mình ngồi chờ, nhưng mà mình càng ráng mình be patient thì càng tốt, là tại vì có thể là sở cảnh sát và trường học đang lo về vấn đề đó, cho nên họ cũng không có thể có giờ nào mà update cho mình liền. Okay, so how about some quick summary of what students do if we are in a lockdown situation? For the students for the most part know what they need to do during a lockdown facility. They'll be directed by faculty, and they shouldn't have to be directed. They should already know that if it's a lockdown and they're able to run, hide, or fight, they should do so. When you're sitting around campus at lunch or walking in between classes, give yourself your own scenarios. Find out what you would do to yourself. Like, if something happened right now, where would I go? What would I do? How would I react? Once you start training yourself in that mindset,
it'll become a lot easier. It'll become more natural. We train how we fight how we train. So you need to have that mentality. Okay. Và anh Jason cũng nói là nếu mà một học sinh đi thì lúc nào mình cũng, khi mà mình ngồi ăn ở ngoài trường hay là mình trong lớp học, mình cũng lúc nào mình cũng nghĩ ra một cái scenario, một cái ví dụ lỡ có chuyện gì thì mình nên làm cái gì. Dù mình ngồi ăn ở ngoài trường, ở ngoài hay là mình ngồi trong lớp học, lúc nào mình cũng tập. We train how we fight and we fight how we train. Cứ như là mình tập cái cách mà mình sẽ chống lại cái người đó. Nhưng mà khi mà mình có chuyện đó thì mình sẽ được coi như là mình sẽ đánh, mình sẽ chống lại như cái cách mà mình đã tập, coi như là mình tập càng nhiều thì nó càng tốt. Okay, last question for you. So on a normal day like this, as parent student, what should they do to keep the school safe? And what is your suggestion? What should they do to keep the school safe? What are some of the things they should pay attention to? And where do they report if they find something suspicious? If you find something suspicious, report it. If you see something, say something, as the saying goes. If something doesn't look right, report it to the faculty, report it to a teacher. If they're not around and you have a phone or you're able to and you feel safe enough, call us. We'll come out and take a look at it. You don't have to be known. You can be anonymous. Even if it's something, a suspicious object, if it's a package or a backpack or a card that's parked kind of funny, or if you see something that doesn't normally look like it's supposed to belong. We have the ability and the resources to have either ourselves, the fire department, explosive ordnance disposal with the Orange County Sheriffs. They are equipped also to deal with that. So, anh Jason nói thì nói chung Khang có hỏi là ví dụ như trong một cái ngày bình thường kiểu đây đi, không có chuyện gì xảy ra hết thì khuyến khích các em học sinh hay là các phụ huynh hay là các thầy cô giáo nên làm gì? Thì anh nói là cái gì mà mình thấy lạ thì mình nên báo cáo, cái gì mà mình cảm thấy nó không có đúng hay là nó hơi sai thì mình nên báo cáo, dù có thể là nó không phải là một cái vấn đề, mình lúc nào cũng nên báo cáo. Như là mình thấy một cái hộp gì nó hơi kỳ lạ thì mình cũng phải nên báo cáo. Thì so regarding to report, who do they, beside the staff or the school staff, for a parent, if they find, or somebody in the community, if they find something suspicious, who do they, where can they best report that? The police department, 911. Okay. Coi như là thầy Khang hỏi là ví dụ như là một phụ huynh nào đi vòng quanh trường hay là lái xe trong cộng đồng đi mà thấy một cái gì nó hơi kỳ lạ thì nên báo cáo cho ai, thì anh nói là gọi 911 sẽ báo cáo. So it's better to be safe, right? Than to be sorry. Better safe than sorry. Okay. Because remember, like a few months ago, our school also went through the whole event, correct? But thì giống như là một vài tháng vừa rồi trường học Westminster cũng có SWAT team tới, nhưng mà như là anh Jason nói, it's better safe than to be sorry, là mình càng cẩn thận, vì dù nó rất là nhiều chuyện xảy ra, mình càng cẩn thận thì càng tốt hơn là khi mà cái chuyện xảy ra mà mình không có chuẩn bị. Okay, Jason, anything else for our parents? What your kids are doing. Educate yourself. Be involved. If you just sit back at the wayside, then you're not going to know what's going on with your children. Talk to them about how their day was, what goes, the current events. Keep yourself informed. Okay. Thank you, Jason. So one more time, I'm going to leave your contact here. Right, and also the Westminster PD. So thầy Khang sẽ bỏ contact của anh cảnh sát viên Jason. Nếu mà học right here, so phụ huynh nào hay là các con em học sinh nào mà còn trường trung học Westminster High School mà có muốn biết thêm chi tiết thì có thể mình liên lạc với anh Jason Stoffer. Hay là nếu mà mình không có học trường Westminster High School thì mình có thể mình liên lạc với cái sở cảnh sát, thì thầy Khang sẽ bỏ cái website ở chỗ cảnh sát đây để khán giả biết thêm chi tiết. Alright, one more time, thank you so much for sharing with us all this information, and hopefully like they said, like with better knowledge, the parent can, or the student can react better, right? 100%. So what do you say again? To train what? Train to fight? Fight how we train and train how we fight. Oh, fight how you train, how you fight. Train how we fight and fight how we train. Fight how you train. Alright, cảm ơn khán giả. Thì khán giả xin khán giả đã xem cho đài chương trình Little Saigon TV trong chương trình Passport to Success sẽ con đường đến thành công, và hẹn gặp với khán giả vào những cái show khác, những cái episode khác. Okay, bye bye. Alright, thank you, Jesus. Alright, so we did it.